Xin chào mọi người, mình là Cá Rô. Mình là một nhân viên văn phòng, yêu thích du lịch, trải nghiệm và khám phá cuộc sống. Cuối tuần này, mình hãy cùng đến với một địa điểm cách Hà Nội chưa đầy 100 km, nằm trong quần thể danh thắng Tràng An, tỉnh Ninh Bình. Đây là địa điểm du lịch sinh thái, tâm linh mỗi dịp nghỉ hè, nghỉ lễ hay cuối tuần. Các bạn hãy cùng mình khám phá nơi được xem là chốn tiên cảnh nhân gian này nhé. Quần thể di sản văn hóa và thiên nhiên Tràng An nằm trên địa bàn nhiều huyện của tỉnh Ninh Bình. Đây là một di sản kép duy nhất của nước ta được UNESCO công nhận. Quần thể di sản này bao gồm liên khu danh thắng Tràng An Tam Cốc Bích Động, cố đô Hoa Lư, rừng đặc dụng Hoa Lư. Trong quần thể này, cố đô Hoa Lư tọa lạc ở phía Bắc, Tam Cốc Bích Động nằm ở phía Nam, còn khu du lịch Tràng An nằm ở vị trí trung tâm. Từ trung tâm thành phố Ninh Bình, đi thêm khoảng 8 km là có thể tới được quần thể khu du lịch này. Nơi đây hấp dẫn bởi cảnh non nước hữu tình, những điểm du lịch tâm linh nổi tiếng cùng những lễ hội độc đáo. Và mình đang có mặt trước nơi được coi là cố đô Hoa Lư xưa. Hiện nay còn lại hai dấu tích là đền thờ vua Đinh, vua Lê. Cố đô Hoa Lư xưa là niềm tự hào của nhà nước phong kiến tập quyền đầu tiên. Sau nghìn năm Bắc thuộc, năm 968, Đinh Bộ Lĩnh sau khi dẹp loạn 12 sứ quân đã lên ngôi hoàng đế, lập ra nước Đại Cồ Việt và chọn Hoa Lư là trung tâm chính trị, kinh đô đầu tiên của nhà nước phong kiến tập quyền. Cố đô Hoa Lư ngày nay uy nghi, trầm mặc giữa phong cảnh sơn thủy hữu tình, đồng thời cũng là minh chứng cho sự nghiệp dựng nước và giữ nước oai hùng của 12 năm triều Đinh, 29 năm triều Tiền Lê và đầu nhà Lý. Với những dấu ấn vàng son, thống nhất Giang Sơn, đánh Tống dẹp Chiêm và phát tích quá trình định đô tại Thăng Long, Hà Nội. Mình đang có mặt tại đền vua Đinh. Đây là một công trình có giá trị văn hóa lịch sử rất quan trọng với dân tộc Việt Nam. Đền vua Đinh và đền vua Lê được xây dựng từ thời nhà Lý và được nhà Hậu Lê cho xây dựng lại vào thế kỷ thứ 17. Tọa lạc tại xã Trường Yên, vị trí thuộc trung tâm thành đông của kinh đô Hoa Lư xưa. Đặc biệt, hai ngôi đền này được xếp hạng top 100 công trình 100 tuổi nổi tiếng ở Việt Nam. Đền thờ vua Đinh Tiên Hoàng được khởi công xây dựng từ thời nhà Lý theo kiểu nội công ngoại quốc. Nằm giữa các tán cây đại thụ, là một kiến trúc độc đáo về nghệ thuật chạm khắc gỗ và đá của các nghệ nhân Việt Nam thế kỷ 17 và thế kỷ 19. Quần thể đền bao gồm các công trình uy nghi như Ngọ Môn Quan, núi Giả, Hồ Sen, vườn hoa, nghi môn, cùng 3 tòa bái đường, thiêu hương và hậu cung. Qua chính đạo, qua 2 cột trụ lớn là đến sân rồng. Giữa sân rồng có một long sàng bằng đá dài 1m8, rộng 1m4, xung quanh chạm nổi. Hai bên sập rồng có 2 con nghê đá trầu được tạc trên 2 tảng đá xanh nguyên khối. Có một điều rất là đặc biệt là mặt long sàng thể hiện một hình tượng độc nhất vô nhị trong lịch sử điêu khắc Việt Nam. Đó là hình tượng rồng mang bàn tay phụ nữ. Cặp long sàng trước Ngọ Môn Quan và ở sân rồng của đền thờ vua Đinh được công nhận là bảo vật quốc gia. Nằm cách đền thờ vua Đinh khoảng 500 m về phía bắc là đền thờ vua Lê Đại Hành, tức Lê Hoàn. Ngôi đền cổ vẫn còn giữ nguyên nét kiến trúc nghệ thuật độc đáo của thế kỷ 17. Nơi đây có thờ vua Lê Đại Hành, Thái hậu Dương Vân Nga và Lê Long Đĩnh. Trong đền cũng thờ bài vị công chúa Lê Thị Phất Ngân,
con của vua Lê và bài vị tướng Phạm Cự Lượng, người đã có công giúp vua Lê Hoàn lên ngôi. Đền vua Đinh và đền vua Lê được xây dựng cùng thời điểm nên có kiến trúc khá là giống nhau. Điêu khắc được thể hiện là thời kỳ hậu Lê. Tương truyền đền vua Lê Đại Hành được xây dựng trên nền cũ của cung điện Cố Đô Hoa Lư xưa. Vào năm 1998, các nhà khảo cổ đã tiến hành khai quật một khu vực rộng 200 m² ở phía nam khuôn viên của đền vua Lê Đại Hành và tìm thấy di tích nền cung điện cũ cùng một số đồ gốm sứ cổ. Những hiện vật quý báu này hiện được lưu giữ tại phòng bảo tàng ở phía bên trái của khu đền Lê Đại Hành. Đến với đền thờ vua Lê Đại Hành thì mình còn đặc biệt ấn tượng với Hoàng hậu Dương Vân Nga. Bà còn gọi là Đại Thắng Minh Hoàng hậu, là hoàng hậu của cả hai vị hoàng đế là vua Đinh Tiên Hoàng và vua Lê Đại Hành. Bà đóng vai trò đặc biệt quan trọng trong việc chuyển giao quyền lực từ nhà Đinh sang nhà Tiền Lê. Và hiện mình đang có mặt trong khu bảo tàng nơi lưu giữ những hiện vật được khai quật từ lòng đất. Đây là nền cung điện của Cố Đô Hoa Lư xưa. Tại các khố khai quật khảo cổ học ở đây, các nhà khoa học đã tìm thấy những mảnh vỡ gạch, ngói và trang trí có niên đại vào thời Đường, thời Đinh, Tiền Lê. Thời Đường từ thế kỷ thứ 7 đến thế kỷ thứ 9 thì thu nhặt được một số mảnh gạch hình chữ nhật màu đỏ, gạch mỏng, xương lẫn nhiều sét vàng. Một số mảnh có trang trí hoa văn ô chám. Thời Đinh, Tiền Lê, thế kỷ thứ 10 thì chiếm số lượng nhiều nhất, đa phần đều là mảnh vỡ gồm gạch ngói và trang trí kiến trúc. Gạch chủ yếu là mảnh vỡ của loại gạch chữ nhật màu đỏ, xương chứa nhiều sét vàng. Ngói tìm thấy đều là các mảnh ngói lòng máng và ngói ống, gồm cả các mảnh đầu ngói ống lợp xiềm mái trang trí hoa sen. Ngoài ra tại đây còn tìm thấy một số mảnh vỡ của tượng chim uyên ương gắn trên ngói úp nóc. Đặc biệt trong hố khai quật còn tìm thấy một số mảnh vỡ của loại hình ngói úp nóc gắn quầng sáng, trang trí nóc mái công trình kiến trúc giống như khu di tích Hoàng Thành Thăng Long. Nơi đây còn lưu giữ một cột kinh được đúc từ đá nguyên khối. Ngoài ra thì các nhà khảo cổ học cũng phát hiện được rất là nhiều các mảnh vỡ, có thể là vòng tay, mảnh đá có mặt cắt hình lục lăng, mặt cắt hình bầu dục. Rất nhiều các mảnh sành gốm có niên đại từ thời Tiền Lê. Bên ngoài đền của vua Lê Đại Hành thì có những cái chạm khắc hổ, khóm trúc có ý nghĩa gắn liền với truyền thuyết sinh ra vua Lê Đại Hành. Truyền thuyết đó đã được ghi lại trên bức hoành phi: nhân mộng liên hoa sinh, vạn cổ lưu hương tràng xuân điện, bán dạ hoàng long ủng, ức niên di ảnh đại vân lâu. Dịch nghĩa có nghĩa là nhân mơ thấy hoa sen mà sinh ra Lê Hoàn. Từ vạn cổ tiếng thơm còn lưu truyền mãi trên điện Trường Xuân. Nửa đêm rồng vàng ấp ủ, ngàn năm hình ảnh cũ còn lưu lại trên lầu Đại Vân. Rời khỏi khu đền thờ vua Đinh, vua Lê, mình đến với quần thể hang động và núi đá vôi Tam Cốc Bích Động, có tổng diện tích lên tới hơn 350 ha, gồm nhiều tuyến tham quan đường thủy và đường bộ kết nối với gần 20 điểm du lịch nổi tiếng tại Ninh Bình. Khu du lịch Tam Cốc Bích Động, danh thắng Tràng An, chính thức được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 2014. Đây cũng là một trong những di tích quốc gia đặc biệt của Việt Nam, do sở hữu nhiều di tích lịch sử liên quan đến hành cung Vũ Lâm từ thời nhà Trần. Du khách có thể đi du lịch Tam Cốc Bích Động vào bất cứ mùa nào trong năm, bởi Tam Cốc Bích Động sẽ thay màu áo mới tùy vào thời điểm. Vào tháng 4, lúc này thời tiết ít mưa và mát mẻ, thì cảnh sắc hùng vĩ và thơ mộng của Tam Cốc rất cuốn hút du khách.
Cuối tháng 5, đầu tháng 6 vào mùa lúa chín thì Tam Cốc nổi bật với những cánh đồng lúa vàng óng trải dọc theo hai bên bờ dòng sông Ngô Đồng. Tam Cốc theo tiếng Hán nghĩa là ba hang, bao gồm các hang động tự nhiên được dân địa phương đặt tên là hang Cả, hang 2 và hang 3. Sở dĩ có cái tên như vậy bởi vì chuỗi hang động này nằm liền cạnh nhau giống như ba anh em và được dòng sông Ngô Đồng bồi đắp tạo thành các hang xuyên thủy. Ở đây thì mình đã được bác lái đò đưa xuôi theo dòng sông Ngô Đồng êm đềm và kể những truyền thuyết cổ xưa về Tam Cốc. Bắt đầu hành trình của mình tại hang Cả, hang động lớn nhất với chiều dài lên tới 127 m và cửa hang rộng hơn 20 m. Khi vào sâu bên trong hang, mình cảm nhận được không khí mát lạnh, khoan khoái và chiêm ngưỡng những cột nhũ đá lấp lánh, đa dạng hình thù rủ xuống từ trên cao. Cách đó khoảng 1 km là hang 2 với độ dài khoảng hơn 60 m và cuối cùng là hang 3. Cuối hành trình Tam Cốc, mình đã đến một ngôi chùa cổ cách bến Tam Cốc chừng khoảng 2 km. Đây là ngôi chùa được xây dựng vào thế kỷ thứ 17 từ thời Hậu Lê. Ngôi chùa là nơi thờ Phật và mộ pháp của các vị hòa thượng đã có công dựng chùa. Cũng đi theo dòng sông Ngô Đồng thì mình đã được tới Xuyên Thủy Động. Đây là một động nước tối âm u xuyên thẳng qua khe núi đá. Lối vào Xuyên Thủy Động nằm ở đằng sau núi, đối diện đường vào chùa Bích Động. Động khá hẹp, chỉ rộng khoảng từ 5 đến 15 m và trải dài 350 m, uốn lượn từ đông sang tây. Ngoài ra trong hành trình này thì mình cũng được khám phá Động Tiên, nằm trong khu du lịch Tam Cốc, cách chùa Bích Động khoảng 1 km. Đến đây thì mình mới thực sự hiểu vì sao Tam Cốc được mệnh danh là Nam Thiên Đệ Nhị Động hay Vịnh Hạ Long trên cạn của Việt Nam. Rời Tam Cốc, mình trở về Tràng An. Khi này trời đã về chiều và những ánh đèn hoa đăng, đèn lồng trải khắp trên những cái con phố và dòng sông rất là đẹp. Kết thúc buổi tối bằng đi dạo ngắm phố cổ Hoa Lư. Tại đây thì mình đã được chiêm ngưỡng hai cái ngôi chùa, chùa Vàng và chùa Bạc, nằm giữa một cái khu hồ rất là rộng lớn. Hai ngôi chùa này được xây theo kiến trúc rất là đặc sắc, lạ mắt. Được biết chùa được xây dựng trên chính nền kiến trúc cũ của chùa Bát Long, một ngôi chùa cổ được vua Lê Đại Hành xây dựng cách đây hơn 1000 năm với 3 ngôi chùa nhỏ và khuôn viên chung quanh trồng đa dạng các loại cây cối. Chùa Vàng ngày nay thì là một trong những ngôi chùa có kiến trúc độc đáo bậc nhất chốn cố đô. Men theo những bậc cầu thang treo leo nơi vách đá thì mình đã tìm lên đến đỉnh núi, nơi có một ngôi chùa nhỏ được đúc bằng đồng. Ngôi chùa nằm giữa cảnh sắc thơ mộng hữu tình, yên bình giữa bốn bề là thiên nhiên, sông nước, tạo nên một cảm giác vô cùng là tĩnh lặng và an yên. Ngày thứ hai ở vùng đất cố đô Hoa Lư, mình đã đến với một địa danh, đó là kỳ quan hang Múa, một thiên đường ẩn giữa lòng đời thường hay chốn bồng lai tiên cảnh. Hang Múa nằm tại xã Ninh Xuân, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình. Bước vào khu vực của khu du lịch này là một cánh đồng sen rộng bát ngát với những con đường được lát bằng gỗ mộc chạy xuyên qua lòng hồ.
Nơi đây thì bạn có thể thư giãn ngắm cảnh những cánh đồng sen và ngắm những đàn cá đang tung tăng bơi lội dưới hồ. Khu du lịch Hang Múa Ninh Bình tọa lạc trên ngọn núi Ngoạ Long hùng vĩ, cách thành phố Ninh Bình khoảng 10 km và cách thủ đô Hà Nội 100 km. Đây là một trong những điểm du lịch nằm tại vùng lõi của Tràng An, quần thể di sản thế giới đã được UNESCO công nhận. Dù xen giữa nhiều địa danh thắng cảnh nổi tiếng như chùa Bái Đính, Tràng An, Tam Cốc, Hoa Lư, nhưng Hang Múa vẫn sở hữu nét đẹp riêng đầy nổi bật của mình. Hang Múa là nơi mà được rất nhiều khách du lịch nước ngoài yêu thích. Để chiêm ngưỡng được quang cảnh thiên nhiên hùng vĩ, những cánh đồng lúa vàng bạt ngàn trải dài ở Tam Cốc Bích Động, thì bạn phải lên được đến đỉnh núi Múa. Mình đã vượt qua thử thách 486 bậc thang đá. Hai bên là những bức phù điêu rồng phượng cổ kính đầy oai phong. Hang Múa thì nằm trong núi Múa, tựa như một quả chuông rộng khoảng 800 mét vuông. Cái tên Hang Múa gắn liền với truyền thuyết khi xưa, khi vua Trần rời đô về Hoa Lư lập am Thái Vi, nhà vua thường đến một cái hang ở dưới ngọn núi này để nghe các cung tần mỹ nữ đàn ca múa hát, nên từ đó người dân gọi nơi đây là Hang Múa. Từ phía dưới chân núi có thể thấy rõ được những bậc đá trắng dẫn lối đến đỉnh núi. Nhìn từ xa, những bậc thang nối nhau kéo dài như một vạn lý trường thành thu nhỏ. Hai bên bậc thang là những đường trang trí công phu trên đá với những con rồng hoặc điêu khắc hình phượng, vô cùng oai phong, sắc nét và đẹp mắt. Trên đỉnh núi Múa thì được đặt một tượng Quan Thế Âm Bồ Tát hướng mắt xuống vùng đất cố đô xưa rộng lớn với vẻ yên bình. Khu du lịch Hang Múa ngày nay đã phát triển thành nơi nghỉ dưỡng, kết hợp với các hoạt động leo núi, ngắm cảnh. Núi Múa có đặc điểm địa chất, địa mạo đặc trưng của vùng núi đá vôi, có tuổi đời hàng triệu năm. Điểm nhấn của khu du lịch Hang Múa là phong cảnh đẹp trên con đường dẫn lên đỉnh núi Múa với gần 500 bậc thang đá. Từ Hang Múa thì mình có thể dễ dàng tới các địa danh khác trong tuyến du lịch Ninh Bình như Tràng An, Thung Nham, Tam Cốc Bích Động, Đầm Vân Long, vân vân. Hang Múa có từ rất lâu đời nhưng mới được đưa vào khai thác du lịch từ năm 2000. Lúc này Hang Múa được biết đến với đỉnh núi Múa khi có đài quan sát Hang Múa, đài quan sát tự nhiên duy nhất ở Ninh Bình, cao 142 m và rộng 800 m vuông. Con đường dẫn lên đỉnh núi Múa được xây dựng theo kiến trúc đường dẫn thành quách quanh co. Theo thời gian, con đường mang vẻ đẹp trầm mặc, diêu phong. Trên đỉnh núi là những ngọn tháp có kiến trúc giống những ngọn tháp trong các đình chùa, với đỉnh nhọn, mái cong uốn vòm. Ngay đầu đường dẫn lên núi là hình rồng được tạo dựng tinh tế, như mời gọi du khách chinh phục con đường lên tới đỉnh núi. Trên đỉnh núi có tượng rồng trầu phía sau tượng Phật Bà Quan Âm. Con rồng trên đỉnh núi không chỉ trầu Phật Bà mà còn được nhiều người ví như đang đón bình minh và hoàng hôn nếu nhìn từ phía chân núi. Đây cũng là con rồng cao nhất Ninh Bình và tạo nên kiến trúc độc đáo trên đỉnh núi Múa. Trên đường dẫn lên đỉnh núi thì mình còn được chiêm ngưỡng nhiều hình tượng các con vật như nghê, đại bàng, những con vật có dấu ấn trong văn hóa kiến trúc tâm linh của người Việt. Những con vật này được đặt trên các trụ đá dọc đường đi, tạo nên nét rất là đặc sắc và ấn tượng cho con đường dẫn lên đỉnh núi Múa.
Lên đến đỉnh núi Múa thì bạn sẽ thấy có một cái ngọn tháp nhỏ ngay bên vực. Do kích thước nhỏ gọn, vị trí cao, thông thoáng và phong cảnh hùng vĩ, ngọn tháp trên đỉnh núi Múa được xây dựng theo kiến trúc bảo tháp Phật giáo, thường gặp ở các quốc gia như Ấn Độ, Mông Cổ, Thái Lan, Lào. Những ngọn tháp này có đế hình vuông, biểu tượng cho đất, phần bầu tròn biểu tượng cho nước, phần các nón nhọn hướng lên trời biểu tượng cho lửa, và phần lọng tre biểu tượng cho gió. Phần trên cùng biểu tượng cho không đại. Từ trên đỉnh núi Múa ngắm nhìn xuống phía bên dưới, cảnh quan được mệnh danh là nàng thơ của Tam Cốc. Từ đây mình có thể ngắm trọn vẹn cảnh đẹp của Tam Cốc, đặc biệt là trong mùa lúa xanh và mùa lúa chín. Đây là địa điểm đẹp nhất để có thể quan sát Tam Cốc, một vùng sơn thủy hữu tình với dòng sông Ngô Đồng uốn lượn qua những cánh đồng lúa, bên dưới những ngọn đá vôi cổ trùng điệp. Ngoài ra thì khu vực hang Múa, ngoài núi Múa còn có nhiều hang động đầy bí ẩn đâm sâu vào lòng núi. Ngay từ cổng vào thì mình đã đi qua những cái khu ấn tượng với những ngôi nhà trên cây, thủy đình giữa hồ, vườn hoa, bậc thang cùng những dãy nhà nghỉ nằm áp sát vào chân núi. Ngoài truyền thuyết dân gian gắn với sự kiện vua Trần Thái Tông về hoa lư lập am Thái Vi thường tới đây để nghe các mỹ nữ cung tần ca hát, thì hang động dưới chân núi Múa thời xưa còn là một bệnh viện lưu động, nơi điều trị trú ẩn của thương bệnh binh tham gia cuộc chiến bảo vệ Tổ quốc. Tháng 8 năm 2018, vượt qua cả Tràng An, Tam Cốc hay Chùa Bái Đính, hang Múa đã xuất sắc đứng đầu top 5 điểm đến tại Ninh Bình trên trang du lịch số 1 thế giới TripAdvisor. Có lẽ một trong những điều tạo nên sức hút của hang Múa đối với du khách đó là bởi vì đây là một trong những địa điểm mà check-in đẹp nhất ở Ninh Bình và có hình dạng giống như một vạn lý Trường Thành thu nhỏ. Có lẽ một trong những điều tạo nên sức hút của hang Múa đối với du khách là bởi vì nơi đây là một trong những địa điểm check-in đẹp nhất Ninh Bình, hay là vạn lý Trường Thành phiên bản Việt. Hang Múa thì cũng được báo chí xếp vào danh sách những địa điểm không thể bỏ lỡ khi đến miền Bắc Việt Nam, những địa danh có tên gọi kỳ lạ nhất Việt Nam. Một trong những thời điểm mà để chiêm ngưỡng cảnh đẹp nơi đây đó là vào tầm tháng 5 tháng 6, là thời điểm mùa sen nở rộ ở Ninh Bình. Đầm sen Vân Long dưới chân núi Ngoạ Long trở thành một nơi cực kỳ thu hút du khách với khung cảnh muôn hoa khoe sắc. Nếu đến đây vào đúng mùa sen, bạn sẽ ngây ngất trước bạt ngàn hoa sen khoe sắc trắng, hồng giữa những tán lá xanh ngát và hương sen thơm ngào ngạt. Còn nếu đến đây vào mùa thu giống như mình thì bạn sẽ được trải nghiệm một không gian vô cùng là yên bình, tĩnh lặng, trong lành, tinh khiết và vô cùng mát mẻ nữa. Hãy đăng ký kênh và cùng Cá Rô Bé Con trải nghiệm những chuyến đi, những khám phá về những miền đất của Tổ quốc các bạn nhé.